chào đón lên đây. Trong tin là các anh chị có thể đứng lên và mình cùng chào đón vị khách mời của chúng ta đến từ thị trường nước Úc các anh chị, nữ doanh nhân Blue Diamond Executive Sharon Fu. Hello, Vietnam! Xin chào Việt Nam. I'm so excited to be here, and thank you OTG Vietnam, Troy and Hal for inviting me here, and of course Nathan. Tôi rất là hào hứng và rất là phấn khích khi được mời đến đây, và tôi xin gửi lời cảm ơn anh Troy cũng như là anh Ngọc Anh và anh Hà Lan đã mời tôi đến cái sự kiện này. I have this urge to be closer to you. Is that okay? Tôi cảm thấy có một cái mong muốn là muốn gần hơn các anh chị, có được không ạ? Yes. And I know that you guys have been sitting for a very long time, so you guys just stay with me, okay? Và tôi biết là các anh chị cũng đã ngồi ở đây một khoảng thời gian rất là dài rồi, các anh chị có thể cố gắng ngồi lại với tôi được không ạ? Yes. Yeah. First of all, I just want to say that I love Vietnam. I love Vietnamese people. Điều đầu tiên tôi muốn chia sẻ đó là tôi thực sự rất yêu Việt Nam và tôi yêu những người Việt Nam. I have so much respect for your culture and your work ethics and the sacrifice that you give to your family and kids. Tôi thực sự cảm thấy rất là ngưỡng mộ và tôn trọng cái văn hóa, cái tinh thần và các cái giá trị của mình khi mà mình dành rất là nhiều cái sự hy sinh và luôn luôn coi trọng gia đình và những đứa con của mình là điều quan trọng nhất. Some of my closest friends in Australia are Vietnamese. Một vài những người bạn rất thân của tôi ở Úc là người Việt. So I want to begin by telling a little bit about my story. Và vì thế tôi muốn bắt đầu bằng cách chia sẻ một chút xíu về câu chuyện của tôi. So I'm from Sydney, Australia. Tôi đến từ Sydney, nước Úc. I was born there. Tôi sinh ra ở đó. And I grew up in Malaysia, in Nhưng mà Southeast tôi lớn Asia. lên là ở Malaysia, ở Đông Nam Á. And so when I was 11 years old, my father took us back to Australia to live. Khi tôi 11 tuổi thì bố tôi đưa chúng tôi quay lại Úc để sống. Sorry for the camera work, but I really feel that this topic really applies to all of you over there. Tôi rất là xin lỗi là tôi làm cho các anh chị quay phim hơi vất vả một chút, nhưng tôi luôn cảm thấy là cái câu chuyện của tôi nó thực sự có liên quan đến rất là nhiều những cái người mà mình đang ngồi ở phía xa kia. Because there's all these great leaders, and I feel really humbled to be sharing this topic with you. Và ở đây chúng ta có quá nhiều những anh chị lãnh đạo rất là lớn, và tôi cảm thấy là rất là khiêm nhường khi tôi có cơ hội được chia sẻ cái câu chuyện của tôi với các anh chị. So my background was very similar to a lot of you. I studied very hard. Cái nền tảng của tôi nó rất là giống, rất là tương đồng với rất là nhiều anh chị ở đây. Tôi đã học rất là chăm chỉ. And went to one of the top universities in Australia. Và tôi đi học một trong những cái trường đại học hàng đầu của Úc. And because that's what my parents wanted me to do. Bởi vì đó chính là những điều mà bố mẹ tôi mong muốn tôi làm. And then I started working in the banking and finance industry. Và tôi bắt đầu làm việc trong lĩnh vực tài chính và ngân hàng. Okay. And what I wanted at that time was that I wanted to work for the best companies that I can get to. Và cái điều mà tôi muốn lúc đó là tôi muốn làm việc cho một cái công ty, cho một cái ngân hàng tốt nhất và ngân hàng nước ngoài đa quốc gia. You heard of ANZ? Các anh chị có nghe về ngân hàng ANZ không ạ? Work for ANZ. I work for BNP Paribas, which is one of the top. Tôi làm việc cho ngân hàng ANZ, rồi tôi làm việc cho BNP Paribas là một trong 25 ngân hàng hàng đầu thế giới. As a business analyst. Như là một cái người chuyên gia phân tích về kinh doanh. And truthfully, I didn't want to start a business. I didn't have aspiration to start a business. Và thành thật mà nói, tôi hoàn toàn không muốn bắt đầu kinh doanh. Tôi không hề có một cái cảm hứng nào để bắt đầu kinh doanh riêng của mình. And really the smart one, the person that should be giving this talk is really my husband sitting here. Và chính là cái người thông minh hơn thực sự phải là cái người ông xã của tôi ngồi cạnh ở đây chia sẻ với các anh chị về cái chủ đề này. He's my sponsor. Anh ấy chính là người bảo trợ của tôi. So what happened was he comes from a medical background. Cái điều thực tế ra là anh là một cái người mà có cái nền tảng về y học. And working as a physiotherapist in Sydney. Là một nhà vật lý trị liệu tại Sydney. But when he was growing up, what he saw from his parents
were they work really hard. Cái điều mà anh lớn lên thì anh cũng nhìn thấy từ bố mẹ của mình, đó là họ cũng làm việc rất sức chăm chỉ. Who can relate to this? Going to school because your parents work so hard that they never could attend any events, could never come to see you at school. Anh chị nào mà có trải nghiệm rằng là chúng ta đi học nhưng bố mẹ quá bận rộn không thể đến trường để có thể nhìn mình là sinh hoạt, học tập và vui chơi ạ? Yeah, who can relate to that? Ai cảm thấy cái câu chuyện này nó rất là tương đồng với mình ạ? Okay, that's what happened. Đó chính là điều xảy ra với tôi. And he promised himself that that's not going to happen to his kids. Và anh ấy đã hứa với bản thân của mình rằng là cái điều này sẽ không bao giờ được xảy ra với con cái của anh. So he was looking for business. Đó là lý do vì sao anh luôn luôn đi tìm kiếm một cái cơ hội kinh doanh. And luckily he found Nuskin. Và rất là may mắn anh tìm thấy Nuskin. And truthfully, at that time when he showed me, he was only my boyfriend, not my husband. Và thực sự thì lúc mà cái thời điểm anh ấy chia sẻ với tôi thì lúc đó anh ta chỉ mới là bạn trai của tôi thôi chứ chưa phải chồng. And I said no to him. Và tôi nói không. And you know what he said next? Bạn có biết là điều tiếp theo anh ấy nói với tôi là gì không? It's okay, I will do it with or without you. Anh ấy bảo không sao hết, em có làm hay em không làm thì anh vẫn làm. That's brave, right? Các anh chị thấy có can đảm không ạ? Yes. That's the first step. Đó là cái bước đầu tiên của cái việc lãnh đạo. It's personal leadership. Đó thực sự là lãnh đạo bản thân. It's what you decide to do. Là điều mà chúng ta quyết định là chúng ta sẽ làm gì. And I know I heard a lot of stories of that happening to you, whether your husband said no to you or whether your wife said no to you. Và tôi biết bởi vì đó là những điều cũng đã xảy ra với một vài các anh chị ở đây khi mà mình quyết định, mặc dù là có thể người vợ hoặc người chồng của mình đã nói không. So what happened after that? I joined by default. I got into Nuskin by default. Thì cái điều xảy ra tiếp theo đó là mặc định mà nói thì là tôi tham gia Nuskin. Okay, and to cut a long story short, I was in Nuskin. Well, I joined Nuskin, but I wasn't in Nuskin. Thành ra là để nói câu chuyện dài cho nó ngắn lại á, thì tôi tham gia vào Nuskin nhưng mà tôi không có làm Nuskin. Can anyone relate to that? Các anh chị có ai mà thấy giống tôi không? No hands? Không có tay nào hết ạ? No hands, really? Thật Come ra không có on. cánh tay nào hết ạ? Is Nuskin in you? Have you just joined Nuskin or is Nuskin in you? Các anh chị chỉ tham gia Nuskin thôi hay là Nuskin có trong con người của mình không? Yeah. So what happened is that I had a telephone call. Tiếp theo là tôi nhận được một cuộc điện thoại. When I was doing Nuskin part-time, I was still working. I got a telephone call. Lúc đó tôi vẫn đang làm Nuskin bán thời gian thì tôi nhận được một cuộc gọi. Telling me that one of my family members was very, very sick back in Malaysia. Thông báo rằng là một trong những thành viên của gia đình tôi thực ra đang ốm rất nặng. I took my annual leave. Tôi xin nghỉ phép. And I flew back. Và tôi cũng bay về nước. I was there every single day at the hospital. Mỗi một ngày nào tôi cũng có mặt ở bệnh viện. And at that time, I had a lot of time to think about life. Và ở thời điểm đó thì tôi có rất nhiều thời gian để suy nghĩ về cuộc sống. Something at the hospital where you see people being born and you see people dying. Có một cái điều gì đó về bệnh viện khi các anh chị nhìn thấy là người ta được sinh ra và cũng có rất là nhiều người ta chết ở đó. Two incidents that make you think about life. Đó là những cái sự kiện mà làm cho các anh chị nghĩ về cuộc sống. And when my leave was up, I was due back to go back to work. Và khi mà tôi hết phép, khi mà tôi thực sự cần phải quay trở lại làm việc. And I remember going in saying, I thought he was going to be okay. I would say, I'll see you next time. Lúc đó tôi vẫn còn nhớ khi tôi quay trở lại bệnh viện vì tôi nghĩ rằng là người thân của tôi sẽ ổn thôi và tôi muốn nói rằng là lần sau tôi sẽ gặp lại ông ấy. Got to the airport. Và tôi đến sân bay. And then I had a telephone call. Và tôi lại nhận được một cuộc gọi khác. Telling me that this will be the last time to come and say your last goodbye. Thông báo với tôi rằng là đây là lần cuối cùng mà tôi có thể đến để nói lời tạm biệt. And it was at that moment. Và chính là ở cái lúc thời điểm đó. That was the defining moment. Đó chính là những cái khoảnh khắc mà quyết định. That I realized. Tôi nhận ra rằng. Never again am I going to ask someone what I can do with my time. Và không bao giờ tôi có thể bắt một ai đó yêu cầu tôi cho tôi hỏi rằng là tôi có thể làm gì với thời gian của tôi. Because I had to pick up the telephone
and Bởi vì- ask my boss whether I could stay. Bởi vì lúc đó tôi phải nhấc điện thoại lên hỏi người sếp của tôi và xin phép rằng liệu tôi có thể ở lại được hay không. And it was at that moment I decided to own my life. Và ở thời điểm đó tôi quyết định rằng tôi thực sự phải làm chủ cuộc sống của mình. How many times have you not been able to do something or be somewhere because someone else owned you? Bao nhiêu lần các anh chị Or owned phải us? làm ở đâu đó, phải làm một việc gì đó là bởi vì có một người nào đó làm chủ cái con người của mình. Can you remember those times? Các anh chị có nhớ được những cái lúc như vậy hay không? And I knew that Nuskin was my vehicle for freedom. Và tôi biết là Nuskin chính là cái phương tiện của tôi để có thể đạt được sự tự do. You guys following me? Các anh chị có theo được cái câu chuyện của tôi không ạ? Then that's another step. So what happened after that was I worked really hard at Nuskin. Và cái điều tiếp theo là tôi thực sự đã làm việc rất chăm chỉ với Nuskin. And it was at that time I was introduced to personal development, my journey to become to study about how I can improve myself. Và ở thời điểm đó thì tôi được giới thiệu đến cái khái niệm gọi là phát triển bản thân. Làm sao để tôi có thể học những gì để có thể thực sự luôn luôn làm con người của mình tốt hơn. That's actually a picture of me on my name card, my card that I have when I was working my last job. Thực sự đây là một cái hình thẻ nhân viên, đây là cái công việc cuối cùng mà tôi đã làm. Did I look very happy? Các anh chị thấy tôi có hạnh phúc không ạ? Truthfully, no. I looked like someone that I didn't know I have a future. I was stuck.